Xin chào các bạn, đây là series tự học lập trình Kotlin của mình tên là Phúc. Nếu các bạn thấy hay thì hãy nhấn like và nhấn nút đăng ký để được xem video mới nhất. Trong bài trước chúng ta đã biết cách tạo một project Kotlin như thế nào. Trong bài này chúng ta sẽ học cách xuất dữ liệu ra màn hình Kotlin. Trong Kotlin sẽ xuất dữ liệu ra bằng hai cách, đó chính là dùng lệnh print và printline. Hai hàm này thuộc thư viện kotlin.io. Sự khác biệt giữa hai hàm này ở chỗ chữ line, viết tắt là ln, có nghĩa là dòng. Hàm printline dùng để xuất dữ liệu ra màn hình trên những dòng khác nhau. Ta có ví dụ đầu tiên sẽ in ra màn hình cái dòng sau đây. Xin chào các bạn. Tôi tên là Phúc VR. Tôi cũng là một sinh viên. Các bạn sẽ được kết quả là xin chào các bạn sẽ xuống dòng một đoạn. Tôi là Phúc VR sẽ xuống dòng một đoạn. Các dòng này sẽ ở trên mỗi dòng khác nhau và không trùng với nhau. Đó là công dụng của hàm printline. Bây giờ đối với hàm print là đề xuất dữ liệu trên cùng một dòng. Cùng với ví dụ trên, giờ mình sẽ xóa đi chữ ln. Các bạn có thể thấy kết quả. Tất cả các đoạn chuỗi đều được viết trên cùng một dòng. Ngoài ra Kotlin còn cung cấp một số ký tự đặc biệt để điều hướng cách hiển thị dữ liệu. Xuyệt n là để xuống dòng, xuyệt t là để cách một khoảng trắng, xuyệt dấu nháy là để đưa dấu nháy đó vào chuỗi string của bạn. Bây giờ mình sẽ thử cả ba loại xuyệt và đây sẽ là kết quả. Video của mình đến đây là kết thúc. Nếu các bạn thấy hay thì nhấn nút đăng ký để nhận được video mới nhất. Bây giờ là xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các video lần sau.